Các bạn, mình là Béo. Chào mừng các bạn đã đến với video thứ 16 của mình. Hi, xin chào các bạn, mình là Béo. Chào mừng mọi người đã đến với video thứ 16 của mình. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ gọi là chia sẻ cái trải nghiệm cũng như là hướng dẫn các bạn một chút về quá trình làm CV, resume của mình khi mà mình bắt đầu đi xin việc nhá. Cái lý do để mà mình làm cái video ngày hôm nay thì cái lúc mà mình làm cái CV của mình ấy thì mình cảm thấy khá là lạc lõng cũng như là không biết ghi cái gì vào cái resume cả. Nhất là bản thân mình là một người không có kinh nghiệm gì nhiều trong việc làm các thứ. Vậy nên là mình mong muốn những cái bạn nào mà đang trong tình trạng như mình mà xem được cái video này thì có thể cảm thấy bớt mông lung hơn, cũng như là có một cái gọi là cái sườn bài để mà bám vào và viết ra những cái ý mà các bạn muốn chẳng hạn. Trước khi các bạn hoặc là các anh các chị nói cái gì thì mình cũng xin được nói luôn. Mình biết sẽ có rất là nhiều lỗi cũng như là nó không được nhìn chuyên nghiệp như của mọi người khác, vì đây là lần đầu của em. Nghe nó cứ sai sai sao nhỉ. Mình chỉ chia sẻ những cái thứ mà mình biết được cũng như là tìm tòi được trong cái quá trình học hỏi cũng như là thu nhập được ở trên YouTube và các nguồn khác nữa mà mình không có nhớ tại thời điểm bây giờ. Còn một cái nữa, chắc là ai đang xem cái video này không biết rồi nhưng mà mình vẫn sẽ nhắc lại. Đấy là mình đang du học và sinh sống tại Canada. Vậy nên là mình không biết là hồ sơ xin việc ở Canada cũng như là ở Việt Nam có khác nhau nhiều hay không. Nhưng cái đấy thì mình không biết chắc. Nhưng mà mọi người cứ xem cái video này đi nhá. Làm ơn. Đầu tiên thì mọi người hãy lên mạng để mà kiếm những cái template mà mọi người muốn sử dụng nhá. Mọi người kiếm ở đâu như thế nào cũng được. Còn đâu bản thân mình thì mình vẫn hay dùng Canva thôi. Mình thì mình sẽ chọn cái kiểu này tại vì là mình thấy nó khá là xinh. Trước hết thì mọi người hãy ghi cái tên của mình trước nhá. Mọi người hãy cố làm sao để cái phần này của mình nó vừa dễ đọc, dễ nhìn nhất là có thể. Và cái cách dễ làm nhất mà mọi người có thể làm đấy chính là chọn cái phần phông chữ cũng như là cái phần cưỡi chữ nó phù hợp. Về cái phần phông chữ, mọi người hãy cố là để cho nó to to một xí. Còn về phần kiểu chữ thì mình khuyên là mọi người hãy dùng những cái kiểu chữ nào mà nó không có cái phần gọi là phần serif ấy. Mình sẽ để một ví dụ ở đây về một cái phông chữ không có serif cũng như là một cái ví dụ về một cái phông chữ có serif nhá. Cái lý do mà mình không muốn mọi người dùng cái phông chữ nào mà có serif thì mình cảm thấy cái phông chữ mà có serif ấy, lúc mà đọc nó sẽ rất là mệt cũng như là buồn ngủ. Cái này thì khoa học chứng minh rồi nhá, chứ không phải là mình đang nói nhảm đâu. Và mọi người khi mà đã chọn ra một cái kiểu chữ nó phù hợp với cái ý của mọi người rồi thì những cái phần sau ấy, mọi người hãy cố là dùng những cái kiểu chữ nào mà nó trông tương đồng và giống cái phần kiểu chữ ban đầu mà mình đã chọn ấy. Hoặc một cách dễ hơn khác mà mọi người có thể làm cho đỡ mệt là hãy cứ dùng cái phông chữ ban đầu đấy thôi. Mọi người có thể chọn những cái thanh cho nó đậm hơn hoặc là nhạt hơn, cũng như là chọn cho kiểu chữ nó to hoặc là nhỏ hơn để mà kiểu thay đổi một chút. Cái đấy là mọi người hãy ghi cái phần profile của mình nhá. Cái phần này thì có nghĩa là mọi người hãy ghi một vài cái chữ, một cái không phải chữ, một vài cái dòng từ để mà miêu tả bản thân của mình. Ở cái phần này thì mình không biết ở bên Việt Nam như thế nào, nhưng mà khi mà mình làm CV bên này ấy thì mình khuyên là mọi người đừng nên dùng những cái từ như kiểu là me hoặc là I. Mình cũng không biết tại sao nữa nhưng mà mọi người đừng có dùng. Mọi người nghĩ là cái này nó có thể khó nhưng mà thật ra thì nó cũng không khó như mọi người nghĩ đâu. Hồi trước thì ở CV mình có ghi là I am a hardworking, personable person with a positive attitude. Thì mọi người có thể chỉnh lại cái câu này là a hardworking, personable individual with a positive attitude. Nghe có dễ không? Lại chả dễ quá. Mà mình thấy có một vài bạn ở Việt Nam có để ảnh ở đây nữa, nhưng mà bản thân mình thì mình không có để, tại vì là mình thấy nó cũng không cần thiết cho lắm ấy. Tiếp theo thì sẽ là phần contact, tức là cái phần mà kiểu người ta sẽ liên hệ và liên lạc cho bạn như thế nào. Mình sẽ chỉ cần ghi những cái cần thiết ở đây thôi nha. Ví dụ như là phần email này, gmail này, số điện thoại này, địa chỉ nhà thì mọi người có thể ghi vào. Nhưng mà mình thấy một vài người không ghi. Mình thì có ghi tại vì là để cho bên người ta biết được là mình có ở gần người ta hay không ấy. Ví dụ như là có những cái hôm nào mà người ta cần người khẩn cấp chẳng hạn thì người ta có thể kiểu thằng này nó đang ở gần thì mình sẽ gọi nó đến để mà làm việc. Sau đó thì mình sẽ nói tới gọi là phần experience, tức là phần kinh nghiệm nhá. Mọi người đã làm ở những đâu, rồi công việc ra sao, trong bao lâu. Với những bạn nào mà chưa từng đi làm bao giờ như mình ấy thì mọi người có thể ghi những cái công việc tình nguyện mà mọi người đã từng làm. Các bạn đã làm việc cho trường hoặc là cho lớp bao giờ chưa? Mọi người có thể ghi cái phần này ra ở trong cái phần experience. Mọi người mà có mấy cái đó để mà ghi thay thế cho phần work experience ở phần bên trên mình đã đề cập thì càng tốt. Mọi người hãy nhớ là xếp theo thứ tự thời gian nhé. Những cái nào mà mọi người làm
gần nhất thì mọi người hãy xếp lên đầu và cứ thế, kiểu như là năm nay là năm 2021 chẳng hạn, và các bạn làm việc những năm như kiểu 2020, 2019, 2018 thì đây là công việc 2020, đây là công việc 2019, đây là công việc 2018. Các bạn hiểu ý mình đang nói là gì mà đúng không? Nếu mà các bạn nào mà không có cái kinh nghiệm gì thì hãy cứ xem tiếp cái video này như nhá. Rồi, phần education, tức là phần chương trình học, mọi người hãy ghi cho mình là mọi người đã và đang học ở đâu nhá. Mọi người hãy nhớ là ghi rõ cái ngày bắt đầu cũng như là cái ngày kết thúc, hay còn gọi là cái ngày tốt nghiệp ấy, và cái bằng cấp mà mọi người đã nhận được khi mà mọi người hoàn thành xong cái chương trình học. Nếu như mà mọi người đang đi học đại học chẳng hạn, bản thân mình đi, mình bắt đầu học đại học vào tháng 8 năm 2021 thì đa phần mọi người sẽ học đại học trong vòng 4 năm, thì mình sẽ ghi là tháng 8 2021 gạch ngang 2025, tức là cái ngày mà mình dự đoán là mình sẽ tốt nghiệp. Còn đâu nếu mà mình học xa hơn hoặc là mình học cao hơn thì mình chưa biết. Mọi người hãy có thêm cả một cái phần gọi là phần strength hoặc là phần skills, tức là phần kỹ năng. Ở đây thì mình sẽ chia ra làm hai trường hợp nhé. Nếu như các bạn nào mà đã có kinh nghiệm rồi thì các bạn hãy ghi những cái kinh nghiệm mà các bạn đã có được từ công việc cũ mà nó phù hợp với cả cái công việc mới mà các bạn đang ứng tuyển cho ấy. Mình sẽ lấy một cái ví dụ như sau. Ví dụ như là hồi trước mà các bạn làm ở một cái nhà hàng đồ ăn nhanh chẳng hạn, và bây giờ bạn đang muốn làm việc cho một cái khách sạn, thì các bạn có thể ghi cái skills của mình như là tư vấn khách hàng này, có khả năng làm nhiều việc cùng một lúc này. Thật ra thì mình lấy ví dụ hơi ngu nhưng mà các bạn có thể hiểu là mình đang nói cái gì mà đúng không? Trường hợp 2 là nếu mà các bạn không có cái kinh nghiệm gì như mình chẳng hạn, thì các bạn hãy ghi cho mình những cái soft skill nha nhé. Còn nếu như mà các bạn không biết soft skill là cái gì ấy thì lấy Google mà tra chứ ai rảnh đâu mà. Cũng như là phần bên trên thôi, mọi người hãy chọn ra những cái soft skill nào mà nó phù hợp với những cái công việc mọi người đang ứng tuyển. Có một cái lưu ý của mình dành cho mọi người là mình thấy có khá là nhiều bạn làm cái phần này thì mọi người hay thường dùng những cái gọi là cái cột biểu đồ ấy. Thật ra thì hồi trước mình cũng đã làm theo cái kiểu này, nhưng mà mình có xem được một cái video của chị Giang ơi, thì chị ấy bảo là không có nên dùng những cái kiểu như vậy, tại vì là nó khá là dựa theo cảm xúc nhất thời của mình ấy. Kiểu lúc này thì mình sẽ cảm thấy là mình ok cái này tại cái kia, nhưng mà những cái lúc sau thì mình có thể cảm thấy là mình tại cái này nhưng mà ok cái kia hơn chẳng hạn. Cho nên là thay vì thế thì mình đã chuyển qua viết hết tất cả mọi thứ ra. Mình nói thêm một tí, cái lý do mà mình tách cái phần này ra trong cái CV của mình thì là do mình không có cái work experience nào hết. Các bạn nào mà có thì cái phần này mọi người có thể gộp vào với cả cái phần đó nha. Kiểu như là mọi người sẽ ghi nó vào dưới mỗi cái công việc mà mọi người đã từng làm này. Mỗi nơi thì sẽ cho bạn những cái kinh nghiệm khác nhau. Phần cuối thì sẽ là certification, những cái bằng khen, bằng cấp mà mọi người đã đạt được. Hồi thì mình đi học cấp 3 ấy, thì mình có may mắn là được học một chút sơ cứu, và mình cũng đã làm bài kiểm tra để mà mình có thể lấy một cái bằng cấp nó chứng nhận là mình đã học cái đấy. Lúc trước thì mình để cái phần đó vào phần gọi như là experience, cái kinh nghiệm của mình ấy, nhưng mà một người bạn của mình ở bên này, người ta đã nhìn vào cái CV của mình và bảo là mình hãy để cái phần đó riêng ra thì người ta sẽ chú ý hơn khi mà xem cái CV của mình thôi. Mình có biết một người anh của mình thì anh ấy cũng đã cho mình xem thử cái CV của anh ấy, thì mình thấy có rất là nhiều những cái event, những cái project mà anh ấy đã tham gia mà nó thành công thì anh ấy cũng ghi vào đấy, cũng như là những cái học bổng mà anh ấy đã từng xin và anh ấy nhận được cái học bổng đấy thì anh ấy cũng ghi vào. Nên là mọi người có bao nhiêu thì hãy cứ ghi hết vào đi nhá. Tốt cho mình mà. Hai phần cuối cùng mà các bạn có thể cân nhắc là ghi vào hoặc là không thì là phần availability cũng như là phần hobbies, có nghĩa là phần thời gian mà các bạn có thể đi làm, cũng như là phần sở thích. Tại sao mình lại nói hai cái phần này mọi người ghi vào cũng được mà không ghi vào cũng được? Đầu tiên thì mình sẽ giải thích cái phần availability. Đầu tiên thì mình sẽ giải thích cái phần availability trước nhá. Nếu các bạn nộp CV online ấy, thì mình thấy đa phần những cái nhà tuyển dụng người ta sẽ có một cái phần riêng để hỏi các bạn là các bạn rảnh vào những ngày nào, hoặc là cái thời gian làm việc mà bạn mong muốn là vào những ngày nào. Nếu mà người ta có để những cái như vậy ấy, thì cái lúc mà mọi người nộp CV mình không có cần phải ghi cái availability đó ra. Như bản thân mình thì mình có từng đi thả CV ở những cái cửa hàng, những cái nơi tuyển dụng, mình nên có cái phần đấy. Đấy là mình nghĩ rồi nhá. Tại vì là người ta sẽ nhìn vào cái phần đó và người ta thấy là mình dành vào thời gian nào mà nó phù hợp với cái thời gian mà người ta đang cần tuyển nhân viên thì người ta sẽ gọi cho bạn rất là nhanh. Về phần sở thích, mình thấy rất là nhiều người không có ghi cái phần này, nhưng mà bản thân mình thì mình ghi, tại vì mình nói là mình không có kinh nghiệm gì nhiều mà đúng không? Vậy nên là mình ghi cái phần này để gọi như là kiểu sell your personality ấy, tức là bán cái nhân cách của bạn. Khi mà bạn ghi cái phần này ra ấy, người ta lúc mà đọc thì người ta sẽ biết bạn được
là một con người như thế nào. Mình sẽ lại lấy một cái ví dụ khác. Các bạn đang đi xin làm việc cho một cái nhà hàng chẳng hạn, nhưng mà bạn lại không có một cái work experience nào mà nó liên quan đến công việc nhà hàng. Nhưng mà ở cái phần hobbies này á thì mọi người có thể ghi là mọi người thích nấu ăn chẳng hạn. Bạn đã nấu ăn được bao lâu? Tại sao bạn lại nấu ăn? Và bạn có đam mê với nấu ăn như thế nào? Nếu mà mọi người ghi ra cái phần đấy ấy, thì người ta sẽ nhìn thấy được là mặc dù mà mình không có kinh nghiệm nhưng mà mình có cái đam mê cũng như là cái hăng say học hỏi, thì người ta rất có thể là người ta sẽ nhận bạn. Ngoài những cái phần mà mình đã nói phía trên, các bạn hãy nhớ lại để ý cho mình những cái như sau. Cái đầu tiên là chính tả mọi người phải đúng. Cái thứ hai là cái phần phông chữ nó phải ổn định. Cái thứ ba là kiểu chữ phải nhất quán. Cái thứ tư, khoảng cách nó phải đồng đều. Cái thứ năm là chính là màu sắc nó có dễ đọc hay là không. Những cái thứ như thế này thì các bạn cố gắng đừng có mà để làm sai nhé. Nếu như mà làm sai chẳng hạn thì bên phía tuyển dụng người ta sẽ nghĩ là mình không có bỏ nhiều thời gian ra, mình không có bỏ công sức của mình ra để mà làm cái CV này. Video này mình nói nhiều quá mọi người. Và đấy, thế là đã xong hết cả video thứ 16 của mình rồi. Mình mong là mọi người đã thích hoặc là tạm thích cả video này nhé. Đương nhiên là mình biết bản thân mình còn rất là nhiều sai sót cũng như là thiếu thốn, vậy nên là nếu mà mình có nhiều lỗi quá thì mọi người hãy thông cảm và tha lỗi cho mình nhé. Ngoài những cái thứ mà mình nói ở bên trên ra, các bạn mà có những cái góp ý hoặc là những cái tips nào mà để cho cái CV, cái resume của mình cũng như là các bạn trông nó mạnh hơn không thì mọi người hãy cứ comment ở phía bên dưới nhé. Ngoài ra những cái video về CV của chị Giang Ngôi thì mình đã xem đi xem lại rất là nhiều lần và mình cũng đã học hỏi được rất là nhiều từ những cái video đó của chị ấy, nên là mình sẽ để hết tất cả những cái video làm CV mà mình đã từng tham khảo ở bên dưới, mọi người có thể xem cả những cái video đó. Và bây giờ thì tạm biệt mọi người, hẹn gặp lại mọi người vào những video sau nếu có. Chúc mọi người thật là may mắn trên cái con đường tìm kiếm công việc của mình nhé.